Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ nấu lẩu nấm nha các bạn. Mình đang chuẩn bị ninh xương gà để làm phần nước dùng. Mình sẽ cho vào trong cái nồi ninh xương gà một số nguyên liệu như là tỏi nè, nguyên củ luôn, gừng, rồi hành tây, hành tím. Những nguyên liệu này thì nó sẽ giúp cho cái nước dùng gà của mình nó thơm hơn, với nó ngọt hơn nữa ha các bạn. Sau đó mình đổ nước đến xăm xắp mặt ha. Mình sẽ ninh xương trong khoảng 1 tiếng nha các bạn, và dưới lửa trung bình. Wow, mùi thơm lắm các bạn, và nước dùng rất là trong ha. Mình để nguội, rồi sau đó bỏ vô trong ngăn mát tủ lạnh khoảng 6 tiếng nha các bạn. Hôm nay là mình đã chuẩn bị một rổ rau nấm đồ sộ luôn các bạn. Mình có nấm linh chi trắng nè, nấm linh chi nâu, nấm kim châm, nấm đông cô, rồi nấm đùi gà nữa, cải bó xôi nữa nè, mầm rau muống, ăn rất là ngọt các bạn, hoa thiên lý, và cuối cùng là một củ cải trắng với một củ cà rốt nữa. Mình đem đi rửa cho sạch, rồi cắt thành những cái miếng vừa ăn ha các bạn. Nấm đông cô thì mình sẽ khía lên trên mặt của nó thành hình ngôi sao nhiều cạnh như thế này cho nó đẹp. Sau đó mình sẽ sắp xếp những cái rau củ này vào trong cái nồi lẩu của mình ha. Thực ra thì bình thường mình không có làm như thế này, mà mình sẽ nấu cho nước lẩu nó sôi lên, rồi sau đó nhúng rau nấm và hải sản vào. Nhưng mà hôm nay quay video để cho nó đẹp với bắt mắt hơn, cho nên là mình sẽ sắp xếp nó lên trước luôn ha. Mình còn sử dụng thêm một ít táo tàu với kỷ tử nữa, để làm cho cái nước dùng nó thơm hơn và nó có cái mùi đặc trưng của lẩu nấm nha các bạn. Đây là nước dùng gà mà mình đã để trong ngăn mát tủ lạnh 6 tiếng rồi nè các bạn. Lớp mỡ nó đông đặc lại rồi nó nổi lên trên như thế này. Mình sẽ vớt bỏ. Các bạn có thể là lọc qua rây nếu cần ha. Đậy nắp lại và nấu cho nó sôi lên, và sau đó mình sẽ nêm nếm. Mình cũng có chuẩn bị một ít tôm mực để ăn kèm với lẩu nấm ngày hôm nay, nhưng mà cái này là phần phụ thôi ha các bạn. Nước chấm lẩu thì rất là đơn giản luôn các bạn, chỉ là nước mắm nhĩ với ớt cay như thế này ha. Ăn kèm với lẩu nấm thì mình còn chuẩn bị thêm một ít bún gạo lứt nữa các bạn. Cho vô một ít dầu mè để sợi bún nó không có dính lại mà nó thơm nữa các bạn. Tiếp theo là mình sẽ nêm nếm vào trong lẩu này với nửa muỗng muối tiêu, nửa muỗng hạt nêm, 3 viên đường phèn, và cuối cùng là nửa muỗng nước mắm. Sau đó mình cho tôm mực vào luôn và nấu thêm 3 phút nữa rồi thưởng thức. Wow, thơm bát ngát luôn các bạn. Mùi nấm rất là thơm các bạn. Làm một chén đầy luôn coi. Con mực đẹp các bạn. Chấm với nước mắm ớt nha các bạn. Rồi. Mời các bạn nha. Mực tươi giòn ngon các bạn. Giòn khấu à. Ngọt lắm. Cái nước ngọt ơi là ngọt luôn anh ha. Ngọt và thơm nữa. Thơm lắm các bạn, mùi của táo nè, của nấm, nhưng mùi của nấm là thơm nhất luôn á. Tôm ngọt lắm luôn.
Dai đó anh ha. Nha. Nấm kim châm Giòn á. Mình thích nhất là nấm này các bạn. Mình xin kết thúc món lẩu nấm hải sản tại đây ha các bạn. Hy vọng là các bạn sẽ yêu thích món này. Và cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã theo dõi video tới đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.